Tháng 10 năm 1979, các nhân viên của Sở Bảo quản Di vật Thanh Đông Lăng tại thành phố Tuần Hóa, tỉnh Hà Bát đang tiến hành tu sửa bảo tồn khu phi viên tẩm của Dụ Lăng thuộc Thanh Đông Lăng. Đột nhiên, khi một nhân viên đi ngang qua trước bảo đỉnh của một ngôi mộ, phát hiện nơi đang tu sửa bị sụt lún một cái hố lớn. Phi viên tẩm của Dụ Lăng là quần thể mộ táng của các phi tần của Hoàng đế Càn Long. Ngôi mộ bị sụt lún này từ trước đến nay vẫn được mọi người gọi là Hương Phi mộ. Nhưng điều kỳ lạ là trong hồ sơ của Thanh Cung lại không tìm thấy bất kỳ ghi chép nào liên quan đến Hương Phi. Vậy thì ngôi Hương Phi mộ trong phi viên tẩm của Dụ Lăng này tại sao lại đột nhiên sụt lún? Hương Phi, người vốn dĩ có nhiều lời đồn đại, rốt cuộc là ai? Phi viên tẩm của Dụ Lăng được xây dựng vào năm 1747, sau đó nơi đây đã xây dựng liên tiếp 35 ngôi mộ lớn nhỏ, chôn cất 36 vị phi tần của Hoàng đế Càn Long, trở thành khu lăng mộ có nhiều mộ phần nhất và số lượng người được chôn cất nhiều nhất trong Thanh Đông Lăng. Hương Phi mộ bị sụt lún chính là một trong số đó. Nhưng trong hồ sơ Thanh Cung lại không có bất kỳ ghi chép nào về Hương Phi. Vậy chủ nhân của ngôi mộ Hương Phi trong truyền thuyết rốt cuộc là vị phi tần nào của Càn Long? Hoàng đế Càn Long tại vị suốt 60 năm. Sau quá trình phát triển lâu dài, kinh tế, văn hóa và mọi mặt của đế quốc Thanh đã bước vào thời kỳ thịnh vượng nhất. Trong hơn 60 năm trị vì đế quốc Thanh của Hoàng đế Càn Long, ông đã cưới hơn 40 vị phi tần. Tương truyền trong đó có một vị phi tần có mùi thơm lạ thường, hương thơm tỏa ra ngào ngạt. Loại hương này không phải là hương hoa, cũng không phải là hương phấn, mà là một loại hương thơm kỳ lạ khác biệt, thấm đẫm lòng người, vì vậy được mọi người gọi là Hương Phi. Những ghi chép văn tự liên quan đến Hương Phi xuất hiện sớm nhất trong tập thơ của nhà thơ Kiều Hùng. Năm 1892, Kiều Hùng đã viết trong phần phụ lục của cuốn Tây Giang Tạp Thuật: Hương nương nương thời Càn Long, người ca dáng sinh bất phàm, cơ thể có hương thơm. Đây là ghi chép văn tự sớm nhất liên quan đến Hương Phi. Trong mô tả của Kiều Hùng, Hương Phi là một người sống vào thời Càn Long. Bà là một người ngoại tộc. Nhưng các chuyên gia đã tra cứu khắp các sử liệu trong hồ sơ Thanh Cung thì hoàn toàn không tìm thấy cái tên Hương Phi nào cả. Vậy chủ nhân của Hương Phi mộ là vị phi tần nào của Càn Long? Việc thăm dò ngôi mộ liệu có thể vén bức màn bí ẩn về Hương Phi trong truyền thuyết? Sau khi nhận được báo cáo sụt lún, nhà nghiên cứu từ Quảng Nguyên của Sở Quản lý Di vật Thanh Đông Lăng đã lập tức đến hiện trường. Trong lòng ông có một ý nghĩ, liệu có thể thông qua lỗ hổng sụt lún để vén bức màn bí ẩn về chủ nhân của Hương Phi mộ. Nhưng vừa đến lỗ hổng, ông đã phát hiện một hiện tượng kỳ lạ. Nhìn xuống dưới ban đầu chỉ thấy một màu đen ngòm. Sau vài giây thì nhìn rõ bên trong toàn là nước. Từ trước chiều Gia Khánh, theo khảo chứng của tôi, địa cung vốn không có thiết kế các cơ sở hạ tầng để ngăn nước. Cho nên mỗi khi đến mùa hè mưa dầm kéo dài, trong địa cung đều có nước sâu hơn 2 mét, thậm chí sâu hơn 3 mét, do địa cung của Hương Phi mộ không xây dựng bất kỳ cơ sở thoát nước nào. Sau khi trải qua 5 tháng dài đằng đẵng, địa cung của ngôi mộ đã chứa đầy nước đọng. Từ Quảng Nguyên vô cùng lo lắng, những nước đọng này sẽ gây tổn hại cho ngôi mộ. Liệu các di vật chứa đựng thông tin về chủ nhân ngôi mộ có vì thế mà bị hư hỏng hay không? Từ Quảng Nguyên quyết định lập tức tiến hành khai quật bảo vệ ngôi mộ. Sau khi loại bỏ nước đọng sâu vài mét, ông men theo lỗ hổng sụt lún để vào trong ngôi mộ. Sau khi xuống dưới thì phát hiện nước vẫn chưa được rút hết hoàn toàn. Vẫn còn khoảng 20 cm nước bùn.
các loại vỡ và tạp chất. Vì vậy, quyết định từ phía trên hạ xuống rất nhiều giàn giáo. Chúng tôi dẫm lên giàn giáo, từng chút một tiến vào địa cung. Sau khi vào địa cung, phía dưới lỗ hổng sụt lún, Từ Quảng Nguyên phát hiện một số thanh gỗ mục nát bị gãy. Việc những thanh gỗ này bị gãy chính là nguyên nhân trực tiếp gây ra sự sụt lún của địa cung. Có những tên trộm mộ, để che giấu sự thật đã bị trộm, tại lỗ hổng này đã đặt ngang vài thanh gỗ, sau đó đặt phiến đá lên trên. Nhìn bề ngoài thì như chưa từng bị trộm, vì những thanh gỗ này chỉ to bằng cái chén trà. Đã mấy chục năm rồi, phía dưới lại bị hơi nước hun đúc, dễ bị mục nát. Thời gian lâu dần, những thanh gỗ này mục nát, phiến đá phía trên rất nặng, vì vậy đã làm gãy các thanh gỗ, cho nên mới sụt lún thành hố. Trong đầu ông nhanh chóng lóe lên một ý nghĩ. Ngôi mộ này chắc chắn đã từng bị trộm. Điều này khiến Từ Quảng Nguyên càng thêm lo lắng. Nếu ngôi mộ đã bị trộm sạch, thân phận của chủ nhân ngôi mộ có thể sẽ trở thành vụ án bí ẩn vĩnh viễn. Nhờ ánh sáng yếu ớt của đèn, Từ Quảng Nguyên đi sâu vào trong địa cung. Rất nhanh, ông phát hiện một hiện tượng bất thường khác. Cánh cửa đá của địa cung lại đang mở toang. Và xuyên qua cánh cửa đá đang mở, ông nhìn thấy một cỗ quan tài sơn đỏ đang lặng lẽ đặt trên bảo sàng ở trung tâm địa cung. Tuy nhiên, ông lại phát hiện ra điều khó tin hơn. Theo vị trí đặt quan tài thông thường, cỗ quan tài này đáng lẽ phải được đặt theo hướng Nam Bắc. Đầu quan tài hướng vào trong, đuôi quan tài hướng ra ngoài. Nhưng sau khi chúng tôi vào địa cung, thì phát hiện cỗ quan tài này đã bị xoay ngang, đặt theo hướng Đông Tây. Sau khi kiểm tra kỹ cỗ quan tài, Từ Quảng Nguyên ở phía dưới mặt ngoài của quan tài phát hiện một cái lỗ lớn hình chữ nhật. Ông suy đoán cái lỗ này là do kẻ trộm mộ để lại khi lấy đi đồ tùy táng trong quan tài. Để lại. Sự hư hại của quan tài khiến Từ Quảng Nguyên càng thêm lo lắng. Trong quan tài rất có thể đã không còn cung cấp thêm thông tin gì về chủ nhân ngôi mộ. Sự đào bới điên cuồng của bọn trộm khiến việc tìm kiếm chủ nhân ngôi mộ trở nên khó khăn hơn. Liệu Từ Quảng Nguyên có thể vén bức màn bí ẩn về chủ nhân Hương Phi mộ trong truyền thuyết không? Thông qua lỗ trộm do bọn trộm mộ để lại, Từ Quảng Nguyên phát hiện trong quan tài không chỉ không có bất kỳ đồ tùy táng nào, thậm chí ngay cả hài cốt của chủ nhân ngôi mộ cũng không cánh mà bay. Tôi đã đưa đầu vào trong cái lỗ của cỗ quan tài này. Nhìn vào bên trong trống rỗng, không có gì cả. Chẳng lẽ thân phận của chủ nhân ngôi mộ cũng sẽ cùng với những bảo vật tùy táng trở thành vụ án bí ẩn vĩnh viễn sao? Để tìm kiếm hài cốt của chủ nhân ngôi mộ, Từ Quảng Nguyên quyết định dọn dẹp sạch sẽ địa cung của ngôi mộ. Sau khi mò mẫm hồi lâu trong địa cung có mùi khó chịu, Từ Quảng Nguyên trong lớp bùn nhão dính bất ngờ phát hiện hai vật giống như viên đá sáng lấp lánh. Phát hiện này khiến ông vô cùng vui mừng. Tôi nhặt lên. Sau khi làm sạch, Từ Quảng Nguyên phát hiện đây là hai viên đá quý trong suốt mỏ vàng nhạt. Tên của chúng là đá mắt mèo. Loại đá mắt mèo này đối với các phi tần thời nhà Thanh có chế độ sử dụng nghiêm ngặt. Theo chế độ phục sức của hậu phi nhà Thanh, chỉ có phi, quý phi, hoàng quý phi và hoàng hậu mới được đính đá mắt mèo trên triều quan. Tần, quý nhân, thường tại đáp ứng thì không được phép. Chúng ta đã phát hiện đá mắt mèo trong địa cung của Hương Phi. Ít nhất nó chứng minh được vị hiệu của bà. Nghĩa là địa vị của bà là phi chứ không phải là dưới phi, như Tần và thường tại. Phát hiện này đã thu hẹp đáng kể phạm vi chủ nhân ngôi mộ. Chủ nhân của ngôi Hương Phi mộ này
phải có vị hiệu từ phi trở lên. Trong số rất nhiều phi tần của Hoàng đế Càn Long, có tổng cộng 16 người có vị hiệu từ phi trở lên. Vậy Hương Phi rốt cuộc là ai trong số họ? Từ Quảng Nguyên và các đồng nghiệp lại tiếp tục khảo sát địa cung Hương Phi mộ. Họ tiếp tục tìm kiếm không ngừng trong lớp bùn nước. Điều khiến ông phấn khích là trong một đống bùn nhão, họ lại phát hiện một số mảnh vải lụa. Do bị nước ngâm lâu ngày, những mảnh vải lụa này đã rách nát không thể nhận ra. Từ Quảng Nguyên chỉ có thể cẩn thận từ trong bùn nước chậm rãi làm sạch những mảnh vụn này. Ở một góc của một mảnh vải lụa, Từ Quảng Nguyên phát hiện một số chữ viết được dệt bên trong. Văn tự là một trong những vật chứng quan trọng nhất trong công tác khảo cổ. Phát hiện này khiến Từ Quảng Nguyên vô cùng phấn khích. Trên một mảnh vải có viết Giang Ninh chức tạo Trình Thiện. Còn có một mảnh khác viết Giang Ninh chức tạo Tứ Đức. Dù là Trình Thiện hay Tứ Đức, đều là quan chức cao nhất của Giang Ninh chức tạo. Sau đó, chúng tôi đã đến lưu trữ quốc gia số nhất Trung Quốc, tra cứu hồ sơ Thanh Cung. Quả nhiên đã tra ra được Tứ Đức và Trình Thiện này đều là vào năm Càn Long thứ 52 và 53, đảm nhiệm chức Giang Ninh chức tạo. Vải vóc tỳ táng của chủ nhân ngôi mộ được dệt vào năm Càn Long thứ 53. Điều này chứng tỏ thời gian nhập táng của chủ nhân Hương Phi mộ chắc chắn sẽ không sớm hơn năm Càn Long thứ 53. Tra cứu hồ sơ Thanh Cung có thể thấy, trong số rất nhiều phi tần của Càn Long, có tổng cộng 15 người nhập táng sau năm Càn Long thứ 53. Mà trong đó những người có vị hiệu từ phi trở lên chỉ có 8 người. Phát hiện này lại một lần nữa thu hẹp phạm vi chủ nhân ngôi mộ. Chủ nhân Hương Phi mộ chắc chắn nằm trong số 8 người này. Vậy Hương Phi rốt cuộc là ai trong số 8 người đó? Cùng với công việc dọn dẹp được tiến hành, Từ Quảng Nguyên ở phía dưới cốc quan tài phát hiện một số hài cốt lộn xộn. Chúng tôi phát hiện trên giường quan tài khắp nơi vương vãi rất nhiều hài cốt của con người. Đây là hài cốt duy nhất được phát hiện trong ngôi mộ. Thời nhà Thanh, Hoàng Lăng đã sớm bãi bỏ chế độ tuẫn táng. Vì vậy Từ Quảng Nguyên suy đoán đây chính là hài cốt của chủ nhân ngôi mộ. Giám định sâu hơn xác nhận những mảnh xương này đúng là hài cốt nữ giới. Nhưng điều khiến Từ Quảng Nguyên cảm thấy kỳ lạ là ông vẫn luôn không tìm thấy hộp sọ của chủ nhân ngôi mộ. Nói tại sao người này lại không có hộp sọ? Bởi vì trong dân gian có truyền thuyết này nói rằng có thể sau khi Hương Phi chết, đã vận chuyển đầu của bà đến Tân Cương an táng, còn thân thể thì vẫn để lại trong quan nội. Cho nên trong một khoảnh khắc đã nảy sinh liệu truyền thuyết này có thực sự như vậy không? Tương truyền năm 1788 sau khi Hương Phi qua đời, Hoàng đế Càn Long 78 tuổi từng muốn đưa di thể của Hương Phi về an táng tại Tân Cương. Nhưng theo tổ chế hoàng gia, Hương Phi chỉ có thể được chôn cất tại phi viên tẩm của Càn Long ở Đông Lăng. Điều này khiến Càn Long vô cùng khó xử. Trong nỗi lòng rối bời, Càn Long đã áp dụng một phương pháp bất đắc dĩ. Để giữ lại thân thể của Hương Phi, ông ra lệnh cho thợ thủ công lắp một thân thể giả vào đầu của Hương Phi và vận chuyển di thể được bọc vải trắng toàn thân về Tân Cương, an táng tại thôn Hao Hán, Tại thôn Hao Hán, Tân Cương quả thực tồn tại một ngôi Hương Phi mộ. Chẳng lẽ Hương Phi thực sự giống như trong truyền thuyết, sau khi chết thân đầu liền nhau sao? Tra cứu sử liệu Từ Quảng Nguyên phát hiện, ngôi Hương Phi mộ nằm tại thôn Hao Hán, Tân Cương này thực chất là quần thể mộ táng của gia tộc Hòa Trác Thị.
Quần thể mộ táng này được xây dựng sớm nhất vào năm 1940, khi mới xây dựng không hề có hương phi mộ. Cho đến đầu thời Dân Quốc, khi câu chuyện về hương phi ngày càng nổi tiếng khắp thiên hạ, vì danh tiếng của hương phi quá lớn, mọi người mới dần dần gọi khu mộ gia tộc này là hương phi mộ. Nhưng tra cứu khắp sử liệu, Từ Quảng Nguyên không tìm thấy bất kỳ ghi chép văn tự nào liên quan đến hương phi mộ. Từ đó có thể thấy hương phi không hề được chôn cất trong ngôi hương phi mộ nằm tại Tân Cương này. Nhưng trong địa cung của hương phi mộ ở Đông Lăng, Từ Quảng Nguyên lại không hề phát hiện hộp sọ của chủ nhân ngôi mộ. Vậy, hộp sọ của chủ nhân ngôi mộ rốt cuộc đã đi đâu? Nếu hương phi không được chôn cất trong hương phi mộ ở Tân Cương, vậy đầu của hương phi rốt cuộc đã đi đâu? Từ Quảng Nguyên quyết định khảo sát lại địa cung của ngôi mộ. Ông cầm một cái xẻng, chậm rãi thăm dò trong lớp vữa. Tìm mãi thì phát hiện, ôi! Cái xẻng sắt chạm vào một vật cứng trong lớp bùn. Sau đó, tôi dùng xẻng sắt khều vật cứng đó về phía mình. Đôi tay của Từ Quảng Nguyên bắt đầu chậm rãi mò mẫm trong lớp bùn đục ngầu. Rất nhanh, đôi tay ông bưng ra một vật thể bọc đầy bùn. Trong lòng ông là một sự ngạc nhiên vui mừng. Sau khi đưa đến trước mặt, tôi dùng hai tay đưa vào trong lớp bùn này. Bưng vật đó lên, nhìn một cái thì ra là một hộp sọ. Giám định hộp sọ phát hiện đây là hộp sọ của một người phụ nữ khoảng 50 tuổi. Việc phát hiện hộp sọ này không phải chuyện nhỏ. Nó chứng tỏ hương phi hoàn toàn được chôn cất tại Thanh Đông Lăng, chứ không phải là thân đầu liền nhau. Vì vậy loại truyền thuyết trong xã hội đó đã tự tan biến. Hộp sọ là một trong những bằng chứng quan trọng trong khảo cổ mộ táng. Điều này rất có thể vén bức màn bí ẩn về chủ nhân hương phi mộ. Thông qua giám định xét nghiệm, có thể xác nhận tuổi của bà, xác nhận thuộc tính dân tộc, xác nhận nhóm máu, v.g. Các nhân viên kỹ thuật của Bảo tàng Tự nhiên Bắc Kinh đã tiến hành phục dựng hộp sọ. Nhìn từ ảnh phục dựng, người phụ nữ này có mũi cao mắt sâu, dung mạo không giống phụ nữ Hán tộc. Sự khác biệt với phụ nữ Mãn tộc cũng rất rõ ràng. Xét từ đặc điểm khuôn mặt, chủ nhân của Lăng Tẩm hẳn là một người phụ nữ Tây Vực. Trong Thanh Cung sử liệu, Thanh Sử Cảo, Hậu Phi Truyện, Thới Quảng Nguyên đã tìm thấy một đoạn ghi chép như thế này. Dung phi Hòa Trác thị thuộc Hồi Bộ. Hồi Bộ là cách gọi của triều đại nhà Thanh đối với người Duy Ngô Nhĩ. Trong hơn 40 phi tần của Càn Long Hoàng đế, chỉ có người phụ nữ được gọi là Dung phi này đến từ Hồi Bộ. Thới Quảng Nguyên suy đoán, Hương phi rất có thể chính là Dung phi, người phụ nữ đến từ Tân Cương này. Năm 1759, sau khi Càn Long bình định cuộc nổi loạn của Chuẩn Cát Nhĩ ở Tân Cương, lãnh thổ của đế quốc Thanh đạt tới hơn 15 triệu km². Từ đó quốc lực bước vào thời kỳ phát triển tốc độ cao. Vì gia tộc có công bình định phản loạn, mùa thu năm đó, Hòa Trác thị theo gia đình từ Tân Cương đến Kinh Thành. Để cảm tạ ân đức của hoàng đế, thể hiện lòng trung thành với triều đình, gia đình đã đưa người con gái xinh đẹp thông tuệ là Hòa Trác thị vào hoàng cung. Từ đó Hòa Trác thị rời xa quê hương, trở thành một phi tử của Càn Long Hoàng đế. Sau khi lau chùi quan tài, Thới Quảng Nguyên đã có một phát hiện bất ngờ. Ở mặt ngoài đáy quan tài, ông phát hiện ra một vài ký hiệu kỳ lạ. Lúc đó, chúng tôi không nhận ra những chữ này. Những chữ này trông hình dáng rất kỳ lạ. Rõ ràng đây không phải là chữ Hán. Những chữ kỳ lạ này rốt cuộc là chữ gì? Và mang ý nghĩa như thế nào?
Thời đó không có máy ảnh, tôi đã chép lại toàn bộ nó. Chúng tôi đã mang những tư liệu này đến Bắc Kinh. Nhờ người đến đây, để giúp đỡ. Sau khi giám định, đây là một đoạn văn tự Ả Rập. Nội dung của văn tự là câu đầu tiên của kinh Quran, nhân danh Thánh A. Điều này cho thấy chủ nhân của lăng tẩm hẳn là người tín ngưỡng Hồi giáo. Phát hiện này xác định thêm rằng chủ nhân ngôi mộ Hương Phi chính là Dung Phi. Dung Phi Hỏa Trác Thị khi mới vào cung có vị hiệu là quý nhân. Vẻ đẹp và phong thái ngoại lai của bà đã giành được sự yêu mến của Càn Long Hoàng đế, vì vậy nhận được sự ân sủng của Càn Long. Ngày 26 tháng 10 năm 1768, Càn Long Hoàng đế hạ lệnh sách phong Hỏa Trác Thị làm Dung Phi. Năm đó bà 35 tuổi. Sau đó, Dung Phi chuyển đến sống ở Viên Minh Viên để xoa dịu nỗi nhớ quê hương của Dung Phi. Thuận tiện cho Dung Phi làm lễ bái tại phương ngoại quan trong vườn. Càn Long đặc biệt cho người khắc kinh văn Quran lên tường đá cẩm thạch ở phương ngoại quan. Sự sủng ái này kéo dài mãi cho đến khi Dung Phi qua đời. Những dòng kinh Quran trên quan tài chính là minh chứng tốt nhất cho việc Càn Long tôn trọng thói quen sinh hoạt và tín ngưỡng tôn giáo của Dung Phi. Viên đá mắt mèo tìm thấy trong lăng Hương Phi xác nhận thân phận chủ nhân ngôi mộ có cấp bậc từ phi trở lên. Còn văn tự trên đồ tùy táng bằng lụa thì xác nhận thời gian nhập táng của chủ nhân ngôi mộ nên là sau năm Càn Long thứ 53. Văn tự Ả Rập tìm thấy trên quan tài và hình phục dựng hộp sọ của chủ nhân ngôi mộ cho thấy rõ ràng chủ nhân ngôi mộ là một người phụ nữ Tây Vực có mũi cao mắt sâu, tín ngưỡng Hồi giáo. Điều này hoàn toàn trùng khớp với ghi chép về Dung Phi trong hồ sơ Thanh Cung. Những bằng chứng này cho thấy chủ nhân của ngôi mộ Hương Phi trong truyền thuyết này chính là Dung Phi, vị phi tử đến từ Tây Vực. Còn việc bà có mùi hương lạ hay không, trong hồ sơ Thanh Cung không hề ghi chép. Nhưng từ danh sách ban thưởng trong hồ sơ Thanh Cung, chúng ta có thể tra cứu được. Ngày 14 tháng 4 năm Càn Long thứ 53, Hoàng đế ban cho Dung Phi 10 bông cúc xuân. Đây là lần cuối cùng Dung Phi nhận được sự ban thưởng của Hoàng đế. Năm ngày sau, ngày 19 tháng 4 năm 1788, Dung Phi qua đời tại Viên Minh Viên, hưởng dương 55 tuổi. Theo chế độ mai táng hoàng gia, sau khi Hương Phi chết phải được chôn cất tại Phi Viên Tẩm của Đông Lăng. Ngày 17 tháng 9 năm 1788, quan tài của Dung Phi được chuyển từ Viên Minh Viên đến Lăng Tẩm Hoàng gia Đông Lăng. Ngày 25 tháng 9 năm đó, được chôn cất vào địa cung của Lăng Hương Phi trong Phi Viên Tẩm Dụ Lăng. Kinh văn Quran khắc trên quan tài. Truyền thuyết về Lăng Hương Phi ở làng Hậu Hán, Tân Cương đều nói với mọi người rằng lều bạt, đồng cỏ và gia súc ở quê nhà đã sớm trở thành dấu ấn không thể xóa nhòa trong lòng Hương Phi. Người phụ nữ Tây Vực xinh đẹp với thân phận hoàng phi cao quý này vẫn luôn nhớ thương quê hương sâu sắc. Nỗi nhớ quê hương này thậm chí kéo dài đến tận sau khi bà qua đời. Ngày nay, lăng tẩm của bà lặng lẽ đứng sừng sững trong khu lăng mộ hoàng gia này, mãi mãi gắn liền với đế quốc Đại Thanh. Mọi người suy đoán, Dung Phi với thân phận Tây Vực và dung nhan xinh đẹp, vì nhận được sự sủng ái của Càn Long Hoàng đế, thân phận cũng trở nên bí ẩn. Trong dòng chảy lịch sử, những truyền thuyết về bà cũng dần dần biến đổi, trở thành câu chuyện truyền kỳ mang màu sắc bí ẩn nhất. Ngày nay, Hương Phi đã sớm tan thành mây khói, rời xa chúng ta. Nhưng lăng Hương Phi trước Phi Viên Tẩm đã trở thành minh chứng tốt nhất cho câu chuyện truyền kỳ về Hương Phi. Nó giống như một đường hầm thời gian, để truyền kỳ về Hương Phi xuyên không gian và thời gian được tiếp nối tại nơi đây. Lăng mộ hoàng gia hẻo lánh cô tịch, chôn cất vị hoàng đế đoản mệnh nhất của đế quốc Thanh. Sự cám dỗ của quyền lực, sự rắc rối của tình thân, thần đạo đã biến mất, phản chiếu một đế quốc
đã trải qua những phong ba bão táp khó lường như thế nào. Kính mời quý vị đón xem bóng lưng của đế quốc, thần đạo đã biến mất.